Mời quý vị và các bạn cùng 24 giờ Sport đến với sới vật dân tộc thôn Minh Khai, thị trấn Như Quỳnh, Văn Lâm, Hưng Yên 2024 để theo dõi trận thi đấu vật lèo nữ trị giá 500k. Đây là một trận thi đấu vật lèo giữa hai nữ đô xinh đẹp. Trên màn hình quý vị các bạn là nữ đô trẻ xinh đẹp đến từ Bắc Giang, Diêm Thị Hòa của Bắc Giang. Diêm Thị Hòa đang chỉnh lại trang phục của mình để chuẩn bị bước vào trận thi đấu. Một nữ đô trẻ phừng phừng khí thế, và nữ đô mang trang phục xanh là Nguyễn Thị Hoa của Hải Phòng. Nữ đô của Hải Phòng cũng là một nữ đô trẻ, có thân hình, có bề dày lịch sử, được mệnh danh là búp bê sống của làng vật nữ thành phố Hoa Phượng Đỏ. Hai nữ đô chúng ta thực hiện nghi thức xe đạp. Xe đài là một nghi thức không thể thiếu trước mỗi trận thi đấu vật dân tộc. Như vậy là trận đấu bắt đầu. Điều khiển trận đấu này là một kiện tướng vật quốc gia ở môn vật cổ điển của chúng ta. Đới Đăng Tiến là một kiện tướng vật sinh ra ở một cái nôi của làng vật Kinh Bắc, đó là sới vật Trung Mầu Gia Lâm. Trận đấu đang diễn ra hết sức căng thẳng và hấp dẫn. Cả hai nữ đô trẻ của chúng ta đang thi đấu tưng bừng, đầy nhiệt huyết. Liên tục là những pha solo, đòn đánh rất hay của cả hai nữ đô. Năm nay Đô Hòa nhận được lời mời của ban tổ chức đã đến với này, đã không ngại đường xá xa xôi mà đang quay về thi đấu tại lễ hội làng Minh Khai của chúng tôi. Vâng, mời anh Đô tạm dừng, mời anh Đô tạm dừng. Yêu cầu tất cả mọi người giúp ban tổ chức đạo hai góc thả vào sẽ vì là chúng tôi thấy trận đấu tiếp tục. Phải nói là trận đấu quá mãn nhãn. Tuy là một game đèo thường thôi nhưng mà hai đô thi đấu rất nhiệt tình. Hai đô tiếp tục thi đấu ở khu vực giữa thảm. Một màn solo của sắc đẹp. Cả hai nữ đô trẻ xinh đẹp của chúng ta đều thể hiện những khí phách thi đấu hào hùng của môn đấu vật dân tộc. Một tinh thần thượng võ mà cha ông ta để lại từ mấy nghìn năm lịch sử cho đến nay. Liên tục là những pha solo ngoài sới rồi. Hai nữ đô chúng ta tiếp tục thi đấu ở khu vực giữa sới. Những màn solo kỹ thuật mãn nhãn hấp dẫn, màn solo của sắc đẹp. Hai nữ đô trẻ xinh đẹp chúng ta đã thể hiện được tinh thần thi đấu của môn võ vật dân tộc. Ở trận thi đấu này thì Diêm Thị Hòa của Bắc Giang, một nữ đô đến từ miền Trung Du, quê hương của đặc sản bánh đa kế Bắc Giang, được giới chuyên môn đánh giá là cao hơn rất nhiều so với Nguyễn Thị Hoa của Hải Phòng. Diêm Thị Hòa có lối thi đấu táo bạo. Diêm Thị Hòa có lối thi đấu táo bạo hơn.
những pha solo hấp dẫn và những đòn đánh táo bạo. Diêm Thị Hòa đã khiến nhiều đối thủ của mình phải gục ngã trên thảm đấu một cách bất ngờ và đầy tiếc nuối. Màn thể hiện rất nhiều cảm xúc. Đây lần đầu tiên vậy chúng ta có thể thấy được nhân dân thôn Minh Khai, thị trấn Như Quỳnh, Văn Lâm, Hưng Yên đã có mặt trước cửa đình, tập trung tại Sới Vật. Tuy là lần đầu tiên tổ chức lễ hội đấu vật dân tộc, nhưng thôn Minh Khai đã cho thấy là nhân dân nơi đây hâm mộ môn đấu vật dân tộc biết nhường nào. Bà con đã đổ về Sới Vật trung tâm trước cửa đình để cổ vũ khích lệ động viên cả về vật chất cũng như tinh thần với các nữ đô trẻ xinh đẹp của chúng ta. Trận đấu đã diễn ra được khoảng 7 phút rồi. Liên tục là những màn solo, đòn đánh khá hay. Diêm Thị Hòa làm gì được không? Không được. Nguyễn Thị Hoa của Hải Phòng rất khôn ngoan. Ở tư thế như thế này thì rất khó để cả hai đội chúng ta thực hiện được những đòn đánh quyết định. Và thường là quá 20 giây thì các trọng tài sẽ điều khiển trận đấu sẽ cho hai nữ đô thi đấu ở tư thế đứng để tránh làm mất thời gian. Như vậy là hai đô cũng thoát miếng rất nhanh. Rất khó. Ở đòn đánh này thì Diêm Thị Hòa cũng khó có thể thực hiện được đòn đánh ở tư thế này. Nếu không muốn nói là nếu như cố tình thực hiện một đòn quăng thì Diêm Thị Hòa sẽ bị tính là thực hiện đòn tự sát. Ngoài Sới rồi. Thảm đấu của thôn Minh Khai là đạt tiêu chuẩn đúng như luật của Liên đoàn Vật Việt Nam sửa đổi và quy định mới nhất vào năm 2021. Thảm đấu có đường kính vòng zone là 9 m. Nguyễn Thị Hoa của Hải Phòng đang lợi thế sang sau, làm gì được không? Như vậy là không được rồi. Rất đáng tiếc cho Nguyễn Thị Hoa của Hải Phòng. Ở pha sang sau và ham tấn công nên Nguyễn Thị Hoa đã không lường trước được một đòn đánh. Như vậy là với kinh nghiệm và bản lĩnh thi đấu của mình thì Diêm Thị Hòa đã tận dụng được cơ hội khi Nguyễn Thị Hoa của Hải Phòng quá ham tấn công và thực hiện một đòn đánh chưa từng ghi trong sổ sách. Và đòn đánh này cũng không có thầy nào dạy, đòn cõng bé qua sông. Như vậy là với đòn cõng em qua sông thì Diêm Thị Hòa đã giành thắng lợi ở kèo vật nữ dân tộc, kèo leo thường trị giá 500k. Chúc mừng nữ đô trẻ đến từ Bắc Giang. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.